trong pram tích tiện to nâng bánh hà này muối nè nè cứ lần bẹp ní nè dân dương châu tập đọt sai tầng ọt ní ok lập tập 4 châu xịt thính hơi đường châu mà mưa nó không nè app ní appe ní cứ lập này mó anh tao mó khơi appe tiết nhưng cho khăn lư tiết ok nè hơi rút dương châu nở không Facebook nè Facebook lại ní nè Facebook ok cho Facebook rồi hơi dương đẹp tạ với muối đẹp tạ nè nên nếu dương con này lịch chẳng tí rồi hơi dương trên ngồi này trên ngồi bạc mà rồi dương for stop muối ok rồi hơi bạc mà xịt thình đào tiết này dương bạc mà rồi dương châu xịt thình đào tiết này phải ok network mà ok network dùng cho access a point your access a point này access a point cộng với dùng reset to refill dùng check khangสัญญาณnày reset to refill ok rồi hơi dùng vô advanced này dùng back mode vô advanced nè mẹ nộp đồng đi tí mobile network ok mobile network advanced này không mẹ tí more choose choose domestic ok back rồi hơi nhưng reset về môi thôi chẳng đừng mơ nè mình coi vì dương bàn cho cam thi rồi lấy dương bàn setting rồi ấy cam thi mình dươngប្រើbàn đấy này tăng về tập 4 dương bật mưa mình nắng khơi tham biên bánh hai là lý dương bàn rồi ấy cầu vì reset rồi nè page dương Facebook dương aiប្រើbàn thòng mình đừng chạm đây nè bàn reset rồi vậy nè ở con tràn nè đây cứ sầm rạp miền bánh hà nè bánh hà tệ tông tại năng page Facebook nè